Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng đưa ra những so sánh tổng quan và chi tiết giữa Việt Nam và Thái Lan trên rất nhiều mặt. Nội dung này thì được các bạn gợi ý và ủng hộ rất là nhiều. Tuy nhiên, nhiều khả năng thì video này sẽ gây ra những bình luận và khẩu chiến. Tôi cũng cố gắng đưa ra những cái số liệu từ những cái nguồn chính xác, một số lấy từ thống kê của chính phủ hai nước, một số lấy từ Ngân hàng Thế giới và số còn lại lấy từ các tổ chức quốc tế khác. Hy vọng là video này sẽ ít sai sót, tuy nhiên thì đó là điều không thể tránh khỏi. Anh chị nhớ bình luận góp ý. Rồi, tới luôn. Mở đầu bằng các đánh giá chung của quốc tế đối với hai nước này. Theo Ngân hàng Thế giới, trong 4 thập kỷ qua, Thái Lan đã đạt được những bước tiến vượt bậc trong phát triển kinh tế và xã hội, chuyển từ một nước có thu nhập thấp lên một nước có thu nhập trung bình cao trong vòng chưa đầy một thế hệ. Như vậy, Thái Lan là một câu chuyện thành công về sự phát triển được nói đến rộng rãi khắp nơi trên thế giới, với tốc độ tăng trưởng bền vững và giảm nghèo ấn tượng. Cũng theo tổ chức này, sự phát triển của Việt Nam trong vòng 30 năm qua là rất đáng ghi nhận. Những cải cách kinh tế và chính trị trong thời kỳ đổi mới bắt đầu từ năm 1986 đã thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh chóng, biến nước này từ một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới thành một quốc gia có thu nhập trung bình thấp. Việt Nam hiện nay là một trong những quốc gia mới nổi năng động ở khu vực Đông Á. Chúng ta sẽ cùng đi sâu hơn ở nhiều khía cạnh hơn. Về điều kiện tự nhiên, Việt Nam và Thái Lan đều nằm ở khu vực Đông Nam Á lục địa trong vùng khí hậu nhiệt đới. Miền Nam Thái Lan chịu ảnh hưởng không đáng kể của khí hậu xích đạo. Việt Nam có địa hình đồi núi chiếm ưu thế, núi cao ở phía Tây và Tây Bắc, thấp dần về phía Đông và phía Nam. Thái Lan có diện tích đồng bằng và đồi núi tương đương nhau. Vùng núi tập trung ở phía Bắc và phía Tây, khu vực liền kề với Myanmar. Miền Trung Thái Lan hay là trung tâm của nước này là vùng đồng bằng rộng lớn. Ngoài ra, nước này còn một vùng núi thấp xen kẽ đồng bằng ven biển ở phía Nam nằm trên bán đảo Mã Lai. Điểm cao nhất của Thái Lan là núi Doi Inthanon thuộc tỉnh Chiang Mai, cao 2.565 m. Điểm cao nhất của Việt Nam là đỉnh Phan Xipang nằm ở tỉnh Lào Cai, khu vực giáp ranh với tỉnh Lai Châu, cao 3.143 m. Diện tích của Việt Nam là khoảng 331.000 km², Thái Lan rộng khoảng 513.000 km², rộng gấp rưỡi Việt Nam. Theo Dinh, Việt Nam có hơn 3.000 hòn đảo. Đối với Thái Lan, nước này sở hữu 1.430 hòn đảo trên cả hai đại dương là Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương. Các tiêu chí về dân cư. Có nhiều số liệu thống kê về dân số và chênh lệch cũng không nhiều. Thống nhất lấy theo số liệu của Ngân hàng Thế giới. Dân số Việt Nam hiện nay là hơn 96.462.000 người, gấp khoảng 1,4 lần so với dân số Thái Lan, 69.625.000 người. Mật độ dân số của Việt Nam là khoảng 291 người trên 1 km². Mật độ dân số của Thái Lan là khoảng 135 người trên 1 km². Như vậy, Thái Lan thưa thớt dân cư hơn Việt Nam khoảng 2 lần. Trong khi gần 2/3 dân số Việt Nam sống ở vùng nông thôn, thì có hơn một nửa dân số Thái Lan sống ở thành thị. Tỷ lệ dân thành thị của Thái Lan là 50,69%, trong khi tỷ lệ dân thành thị của Việt Nam là 36,63%. 5 thành phố đông dân nhất Việt Nam là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ và Đà Nẵng. Có nhiều số liệu thống kê cho rằng hiện nay thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai xếp thứ 5 và đông dân hơn Đà Nẵng. Nhưng thôi, tạm thời chúng ta tin như vậy đi. Trong những lần thống kê tiếp theo chúng ta sẽ biết. 5 thành phố lớn nhất của Thái Lan là Bangkok, Chonburi, Samut Prakan, Chiang Mai, Songkhla. Chúng ta thấy có sự chênh lệch khá lớn giữa Bangkok và các thành phố khác. Dành cho mọi người 5 giây để mọi người nghiên cứu một chút xíu. 5, 4, 3, 2, 1. Tiếp theo, các chỉ số kinh tế. Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam là 261,92 tỷ đô la Mỹ. GDP của Thái Lan là 543,65 tỷ đô la Mỹ. Thái Lan nằm trong top 10 nền kinh tế lớn nhất châu Á nếu tính theo GDP quy đổi theo sức mua tương đương BBP. Tổng thu nhập quốc dân chia cho dân số hay là GNI trên người của Việt Nam là 2.540 đô la Mỹ trên năm. GNI trên người của Thái Lan là 7.260 đô la Mỹ trên năm. Như đã nói ở trên, thu nhập của Việt Nam thuộc nhóm trung bình thấp, thu nhập của Thái Lan thuộc nhóm trung bình cao. Mặc dù Thái Lan vẫn là một nước đang phát triển, nhưng được xếp vào nhóm các nước công nghiệp mới, nghĩa là ở mức trung gian giữa các nước đang phát triển và các nước phát triển. Nước này đã thoát khỏi nền kinh tế dựa vào nông nghiệp và chuyển sang nền kinh tế công nghiệp hóa, kinh tế đô thị. Nền kinh tế Thái Lan dựa vào xuất khẩu. Kim ngạch xuất khẩu của nước này đóng góp lớn vào GDP quốc gia. Các mặt hàng xuất khẩu chính của nước này là dệt may, giày dép, thủy sản, gạo, cao su, đồ trang sức, xe hơi, máy vi tính và thiết bị điện. Kinh tế Việt Nam phụ thuộc nhiều vào nông nghiệp, xuất khẩu thô và đầu tư trực tiếp nước ngoài. Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam là dầu thô, hàng may mặc, hải sản, hàng điện tử, gạo, cao su, cà phê. Tiếp theo là so sánh riêng ở lĩnh vực du lịch.
Trước tiên, chúng ta xem một chút xíu về cách Thái Lan quảng bá du lịch. This is James, and this is my first trip in Thailand. I was only supposed to be here for 1 week. I thought it was going to be my best vacation ever. Last night, someone took my bag. This is what Thailand's left me. I hate this place. I hate Thailand. Những cách quảng bá này nó rất là gần gũi, thậm chí là rất là bá đạo. Thỉnh thoảng thì nó tạo thành những cái viral video, những cái video lan truyền khắp thế giới. Tài nguyên du lịch của hai nước thì gần giống nhau, nhưng sản phẩm du lịch của hai nước thì có khác. Nhiều chỉ số của Việt Nam thì vẫn chưa bắt kịp Thái Lan. Hey, are you okay? Do biểu tình và tình hình đại dịch Covid-19 trên toàn thế giới, khách du lịch đến Thái Lan cũng đã giảm. Chúng ta cùng so sánh số liệu trước khi đại dịch xảy ra. Theo thaiwebsite.com, số lượng khách du lịch đến thăm Thái Lan đã tăng từ 35,35 triệu năm 2017 lên 38,28 triệu năm 2018 và sau đó là 39,80 triệu vào năm 2019. Du lịch đóng một vai trò quan trọng trong nền kinh tế của Thái Lan. Theo Hội đồng Phát triển Kinh tế và Xã hội Quốc gia Thái Lan, năm 2019, du lịch chiếm 18,4%, tức là gần 1/5 GDP của Thái Lan. Cũng trong năm này, khách du lịch đã chi gần 2.000 tỷ bạc. Doanh thu từ du lịch đã lên tới 62 tỷ đô la Mỹ. Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, lượng khách quốc tế đến Việt Nam năm 2019 là 18 triệu người, tăng 16,2% so với năm 2018. Tổng số thu từ khách du lịch năm 2019 cũng lên đến 726.000 tỷ đồng, ước tính tương đối là khoảng 31 tỷ đô la Mỹ. Để giảm bớt căng thẳng, chúng ta so sánh một chút xíu về thể thao nha. Đầu tiên là SEA Games. Chết rồi, chắc cái này tiếp tục căng thẳng quá. Số lần đăng cai của Thái Lan là 6, 4 lần ở Bangkok, 1 lần ở Chiang Mai, 1 lần ở Nakhon Ratchasima. Nếu tính luôn SEA Games 31 thì Việt Nam tổ chức 2 lần. Lần trước là tổ chức chủ yếu ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, lần tới có lẽ tổ chức ở Hà Nội. Số lần dẫn đầu toàn đoàn của Thái Lan là 13, của Việt Nam là 1. Số lần vô địch bóng đá nam SEA Games của Thái Lan là 16, của Việt Nam là 1. Số lần vô địch bóng đá nữ Thái Lan là 5, của Việt Nam là 6. Tiếp theo là AFF và Tiger Cup. Người Thái họ gọi là Tiger Cup. Thái Lan vô địch 5 lần, Việt Nam vô địch 2 lần. Thành tích ở World Cup. Thành tích tốt nhất của bóng đá nam Thái Lan là tiến tới vòng loại thứ 3 của giải vô địch bóng đá thế giới, trong khi Việt Nam tiến tới vòng loại thứ 2. Tuy nhiên trong thời gian tới không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Đặc biệt hơn, bóng đá nữ Thái Lan đã 2 lần vào vòng chung kết World Cup, mặc dù thành tích không tốt và dừng bước sớm. Về bảng xếp hạng FIFA, tính đến thời điểm này thì đội tuyển Việt Nam đang xếp vị trí 94 với 1.258 điểm, xếp trên Thái Lan 19 bậc. Thái Lan đang xếp vị trí 113 với 1.178 điểm. Sau cái phần này tôi định nói về giao thông, nhưng mà cái quy chuẩn đường bộ về cách phân loại đường xá, đường cao tốc, metro của hai nước là khác nhau, cho nên là không có thể thống kê và khó tìm được số liệu, cho nên là xin phép bỏ qua. Tiếp theo là các chỉ số xã hội. Tỷ lệ biết đọc biết viết ở Thái Lan đối với nhóm người từ 6 tuổi trở lên khoảng 94%. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam, hiện nay tỷ lệ người biết chữ ở độ tuổi từ 15 đến 60 ở Việt Nam là 97,65%. Hai số liệu này thì không khớp về độ tuổi nên là ít có ý nghĩa so sánh. Tuy nhiên, nó thể hiện tỷ lệ biết chữ của hai nước này thuộc nhóm khá cao. Tổng số năm học trung bình của người dân Thái Lan là 7,7 năm. Tổng số năm học trung bình của người dân Việt Nam là 8,2 năm. Tuổi thọ trung bình của người dân Việt Nam là 75,3, của người Thái là 76,9. Chỉ số phát triển con người của Thái Lan ở vị trí 77 thế giới, Việt Nam ở vị trí 118. Về sức mạnh hộ chiếu Việt Nam đứng hạng 61, được miễn thị thực 12 nước và xin thị thực ở sân bay 36 nước. Hộ chiếu Thái Lan đứng hạng 48 và được miễn thị thực 16 nước, xin thị thực trực tiếp ở sân bay 43 nước. Rồi, cuối cùng, tổng số bác sĩ trên dân số. Theo số liệu thống kê khá lâu của Tổ chức Y tế Thế giới, đến bây giờ thì họ mới cập nhật đến năm 2016 thôi, thì tổng số bác sĩ trên 10.000 dân ở Việt Nam là gần 8,2. Ở Thái Lan năm 2017 là gần 8,1 bác sĩ trên 10.000 dân. Rồi, không biết kết thúc video này như thế nào, chắc là còn nhiều mặt chưa có bàn tới. Xin bổ sung thêm một cái thông tin chưa được kiểm chứng, đó là người Thái gốc Hoa đang nắm giữ phần lớn tài sản của nước này, chênh lệch giàu nghèo ở nước này còn cao. So với Việt Nam thì ở Thái Lan ít xảy ra bão, thiên tai chủ yếu ở nước này là hạn hán và lũ lụt, còn Việt Nam nằm trong nhóm 10 nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thiên tai. Tuy nhiên, nói gì thì nói, ở nhiều lĩnh vực thì chúng ta vẫn còn kém xa Thái Lan. Nhưng thôi, cứ động viên nhau cố gắng. Với dân số đông và nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú thì chúng ta cùng cố gắng, cùng động viên nhau để đến một lúc nào đó chúng ta sẽ... mà thôi đi.
thì sẽ như thế nào mình cũng không biết nữa. Hôm trước có một bạn bình luận như thế này: đôi khi chúng ta coi ai đó là đối thủ nhưng mà họ đâu có khe chúng ta đâu. Không biết bạn nào bình luận cái câu này. Điều quan trọng nhất trong cuộc sống là chúng ta biết mình đang ở đâu và chúng ta cố gắng như thế nào. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem. Nhớ đăng ký và rủ bạn bè cùng xem nha. Cảm ơn rất là nhiều luôn.